Thì video ngày hôm nay Trang và Tiên sẽ quay trở lại với chủ đề One Brand Makeup. Trang và Tiên hôm nay có 2 box đồ makeup từ Bobbi Brown. Đây là một hãng makeup mà Trang và Tiên đã khen rất là nhiều. Đúng rồi, khen từ năm ngoái tới năm nay, từ kem nền tới son tới mọi thứ. Đúng rồi. Trời ơi, nó đúng là rất là đẹp lắm luôn. Mọi người mỗi bữa mình mở ra xong cái mình nằm mình ôm mình. Rồi hình như mọi người đều biết á, là mùa hè này kiểu như là thời tiết rất là nắng nóng nè, xong rồi nắng mưa thất thường. Thì ngày hôm nay thì với cái sản phẩm này từ Bobbi Brown, tụi mình sẽ tạo một cái makeup look mà nó vẫn thật là fresh, mà da kiểu như da nó vẫn glow trong cái mùa hè này ha mọi người. Và đặc biệt là lớp nền sẽ bóng khỏe và không hề cái kilo, nghe rất hấp dẫn đúng không? Bây giờ thì mình cũng bắt đầu bước đầu tiên là bước nền ha. Trong 2 box của Trang và Tiên đều có cái sản phẩm kem lót này của Bobbi Brown. Đây là cái kem lót thần thánh số 1 của hãng luôn. Tên là Vitamin Enriched Face Base. Cái em này á, thì trong cái đợt mà mình khoe với mọi người năm ngoái là mình mua một em kem nền xong rồi được tặng mấy món mini á, thì mình đã có cái hũ mini này ở nhà rồi. Thì phải nói là em này nó làm mình khá thích, bởi vì là cái chất kem của nó như là kem dưỡng vậy, chứ không phải là cái kiểu mà primer mà nó bị silicone đó mọi người. Nên là đánh rất là thích luôn. Và cũng mình thấy là lúc mà mình đánh ở ngay vùng chữ T này, hoặc là những cái vùng da mà nào mà nó hơi bong chóc một xíu, thì em này nó sẽ giúp dưỡng ẩm và nói chung là để lại cái cảm giác vô cùng là như mình dưỡng da chứ không phải là mình make up vậy á. Và cái chất của nó dạng kiểu hơi balmy, kiểu nó hơi sáp sáp nhẹ. Ê, có chuyện nó bị dính một cục ra đây luôn. Cảm giác nó như là bơ á, mọi người, bơ dưỡng ẩm. Ê, nhưng mà thấm rất là tốt nha, và có mùi cam chanh rất là fresh, rất là nhẹ dịu. Nhưng mà sẽ bôi những cái chỗ mà nó dễ bị cakey. Kiểu thoa tới đâu thấm tới đó mọi người. Tại vì mọi người biết có một số dạng kem lót đó là nó sẽ cứ bị silicone, đúng rồi, trượt hoặc là nó nhờn quá nó. Và trong đợt sale sắp tới á, khi mình mua kem lót Bobbi Brown Vitamin Enriched Face Base này á, thì mình sẽ được tặng một cái set quà trị giá 1,1 triệu, là gồm xịt khoáng full size nè, và một cái hũ kem lót y chang vậy luôn mà size mini 70ml, rất là xinh xắn ha. Rồi tiếp theo thì chắc là sẽ là bước kem nền rồi. Thì như mọi người đều biết là Bobbi Brown có 2 em kem này rất là nổi tiếng, rất là đỉnh cao luôn. Thì của Trang á, là cái chai Skin Longwear Weightless Foundation á, thì cái chai này là Trang đã review và khen rất là nhiều lần rồi á, nên là trong video này thì Trang cũng không còn biết review gì nữa, tại vì Trang dùng đã rất là nhiều rồi mọi người. Đây là cái chai mới ha, còn chai cũ của Trang này còn có nửa chai mọi người. Dùng rất là thích luôn, là một cái kem nền cực kỳ hợp cho những bạn mà da hỗn hợp thiên dầu, da dầu và thậm chí là da hơi khô, dùng em này vẫn rất là ok luôn. Tại vì em này á, có độ bám trên da rất là tốt, rất là thích hợp cho mùa hè, lâu trôi cả ngày dài luôn. Nó không hề bị cakey, không xuống tông, cũng không có bị động vào những cái rãnh ở trên da á, mọi người. Rất là đỉnh cho mùa hè luôn ha. Đặc biệt là độ che phủ siêu tốt mà vẫn thật da luôn á. Và trong cái đợt sale sắp tới á, khi mà mình mua cái chai kem nền Longwear Foundation này thì sẽ được tặng một cái set Eye Essential trị giá 1,3 triệu. Thì set này á, sẽ gồm một cái mini mascara nè, một cái mini Longwear cream shadow stick và một em eyeliner nữa nha. Rồi còn Tiên thì hôm nay mình sẽ thử cái em sản phẩm mới này, là cái dòng foundation luôn, nhưng mà mới ra sau này, gọi là skin serum của hãng. Thì em này chất nó sẽ lỏng nhẹ hơn và có chứa nhiều cái thành phần nó dưỡng da mình hơn. Và trong đợt sale lần này á, thì tụi mình cực kỳ recommend mọi người là nên thử qua dòng 2 dòng foundation này của hãng luôn. Thì nếu mà mọi người yêu thích cái em skin serum này á, thì là mình sẽ được tặng một cái bộ brush set ha, là bao gồm một cái mini brush lip nè, một cái em face base mini và một cái em chì kẻ môi full size luôn. Trị giá là tới 1,5 triệu lận. Bây giờ tụi mình sẽ đánh nền nha. Thì cái đặc điểm của cái chai kem nền Skin Longwear mọi người là nó sẽ set khá là nhanh, nên là thường là Trang sẽ chấm ở trên da tới đâu và Trang sẽ dùng cọ để tán tới đó nha mọi người. Ôi thật hồi hộp. Thì lần trước nếu mà mọi người còn nhớ là mình mua cái em foundation nó bị tối hơn da mình một xíu, mà lần này thì là đã rất là match với màu da luôn. Chị là dùng màu gì? Chị dùng màu white ivory. Còn Trang là dùng san. Cảm giác là cái kem lót ban nãy nó làm cho cái kem nền bám hơn rất là nhiều và dễ tán hơn rất là nhiều mọi người. Tại nếu như bề mặt da của mình mà nó quá khô quá dầu á, thì sẽ làm giảm cái độ bám của kem nền đi á. Nên là mình cần phải, quan trọng nhất là nên là mình cần phải rất là lưu ý ở những cái bước mà trước khi mình đánh kem nền ha, như là dưỡng da và dùng kem lót nè. Đấy, đây là một nửa mặt Trang đã dùng kem nền và đây là chưa dùng he.
Đẹp quá giống nhìn giống ngoài cũng đẹp luôn á. Giống như là đúng cái kiểu make up mình thích luôn, có nghĩa là bạn vẫn thấy được texture của da nhưng mà kiểu che phủ rất là tốt mà không có bị ảo nữa, kiểu giống như là xài nhưng mà như là không xài, đúng rồi như là da tôi tự nhiên đẹp như vậy á. Xong rồi nó còn bóng bóng nữa. Trời, đây là điều mà mình một làn da khô hằng mơ ước. Skin Longwear thì cái finish của nó sẽ không có được glow bằng cái chai Skin serum của mình. Skin serum của chị Tiên. Tuy nhiên á là em này thì sẽ rất là thích hợp cho những bạn da hỗn hợp thiên dầu, nhưng mà nó vẫn có tạo một cái cảm giác là da căng khỏe nha, chứ không phải là nó mát hoàn toàn. Và tụi mình đã xong lớp nền rồi ha, hình như mọi người thấy là chỗ da mình nó rất là glow, rất là đẹp luôn. Mà nhìn vẫn rất là tự nhiên chứ không hề bị dày tí nào hết ha. Và tất nhiên á, để giữ cho cái lớp nền này thật là lâu trôi nè và không có bị đổ dầu, bị xuống tông sau một ngày á, thì mình sẽ dùng phấn phủ tiếp theo. Đây, phấn phủ một vật dụng không thể thiếu. Đối với tụi mình á, thì tụi mình thường sẽ không phủ phấn toàn mặt mà sẽ phủ một số vùng nhất định thôi, như là vùng chữ T hoặc là vùng viền của gương mặt nè. Đây là hũ phấn phủ của Bobbi Brown, tụi mình dùng siêu đẹp luôn á. Nhìn rất là sang trọng. Rồi thì hôm nay mình dùng màu soft sand ha. Thì nó dùng màu pale yellow thì nó sẽ màu của Trang á thì nó sẽ sáng hơn màu của chị Tiên một chút xíu và nó sẽ là tông neutral á. Còn của mình thì nó sẽ hơi thiên về một xíu ha mọi người. Tới á, thì chương trình khuyến mãi của em phấn phủ này là khi mọi người mua một cái hộp phấn phủ này sẽ được tặng thêm một cái hộp má hồng full size trị giá 890.000 nữa. Nói chung là hôm nay những sản phẩm của Bobbi Brown là cứ mua một món là sẽ được tặng thêm vài ba món nữa. Nhưng mà thiệt ra mọi người thì là do mình đã mua online đồ Bobbi Brown rồi đó, mà những cái đồ mini nó dùng rất lâu luôn á. Kiểu như là những đồ mini từ năm ngoái tới năm nay chị vẫn còn. Mà em thấy cũng tiện á, tại vì mình đi du lịch hay là mình bỏ túi này kia mang theo để touch up trong ngày á, cũng rất là tiện. Tụi mình sẽ phủ mấy cái vùng này nó có nếp Trời đất ơi, phấn phủ này nó siêu mịn luôn á. Tại sao cái đồ này nó cũng xịn hết chứ mọi người. Cái phấn phủ này nó rất là mịn luôn á, không thể bị cái kia. Trời, kiểu như chạm tới đâu là nó xét tới đó vậy đó. Nó rất là mỏng nhẹ, không có bị dày mặt. Thì sau khi mà tụi mình phủ phấn xong á thì tụi mình sẽ thêm một bước nữa, đó chính là xịt khóa nền để coi như là khóa lại hết luôn, là lâu trôi hơn nữa. Thì hôm nay mình thấy cái là Primer Plus Setting Spray thì chắc là vừa làm được lớp base mà vừa làm được lớp setting luôn mọi người. Có một cái mùi cam chanh rất là refresh. Nó giống như cái mùi của cái hũ nhưng mà nó nhẹ hơn. Đúng rồi. Rồi thì hôm nay tụi mình sẽ dùng 7 màu mắt của Bobbi Brown luôn ha mọi người. Và ở đây tụi mình đều có bản Blush Nude Blush Nude Eye thì gồm 5 màu. 5 màu thuộc 5 tông màu rất là nền nã, nhẹ nhàng, rất là sang á. Mình cảm giác là những cái tông màu này là những cái tông màu của những cô gái rất là sang trọng, rất là cổ điển sẽ hay dùng. Những cô gái manager mọi người. Và cái bản này nó bé bé xinh xinh nhưng mà nó vẫn có một cái gương để mình có thể soi ngay đúng chỗ phần mắt của mình luôn á. Rồi giờ tụi mình sẽ sử dụng những cái màu trong bản này để nhấn nhá cho gương mặt ha. Vì là make up đi làm work from home xíu nữa video call đó nên tụi mình cũng sẽ không có make up rất lầm lộn á. Như là nó đủ có điểm nhấn và chiều sâu cho gương mặt là được rồi. Ở đây mình thấy có những cái tông màu hồng be rất là xinh luôn á, nhìn rất là sang mọi người. Chị sẽ đánh một cái tông hồng be này hết vào mắt này. Mình cũng vậy, không hiện mà gặp. Trời, phấn xinh vậy luôn. Nó không có phô hai miếng nào luôn á nha. Dùng cái cây cạo nhỏ hơn, đi cái màu một tím luôn. Dùng cái cạo nhỏ hơn để đánh cái màu. Trời, không có neo luôn. Đây mình sẽ biểu diễn lại cho mọi người coi. Không có neo. Khác chị Tiên thì mình dùng luôn cái màu nâu đậm nhất trong bản luôn, màu này mọi người, để nhấn cái phần đuôi mắt luôn, mình đánh nhanh gọn lẹ, không có cầu kỳ. Rất là biết cái màu lúa hả? Đúng. Chỉ là nãy mình nói mình chạm một câu rồi đó. Chỉ cần chạm chút xíu thôi mọi người. Cái bản này sẽ rất là thích hợp để mình đánh smoky eye mọi người, rất là đẹp luôn. Rồi sau đó thì Trang sẽ dùng cái màu nhũ ở giữa để tán ở giữa bọng mắt trên và bọng mắt dưới. Màu mắt xong rồi nhìn gương mặt thần thái nó khác hẳn hơn mọi người. Bây giờ thì tụi mình sẽ tiến hành vẽ mắt, trải mascara và sẽ quay lại với bước son sau. Rồi vậy là tụi mình đã làm xong những cái phần make up khác, giờ tụi mình sẽ đánh son ha mọi người. Thì hôm nay thì Tiên sẽ dùng một em lip tint màu Bare Bunch. Thì em này là dạng như là son dưỡng bóng có màu á mọi người. Nhưng mà như mọi người biết thì hồi xưa tụi mình có review một cái em son bóng của Bobbi Brown rồi, và cái lớp bóng nó sẽ nặng dính nhưng mà nó bám bóng rất là lâu luôn, kiểu như mọi người ăn uống này kia vẫn thấy môi mình rất bóng và căng mọng ha. Thì cái màu này là một cái màu hồng nương xinh xắn, nhìn đánh màu lên em LVB rất là xinh luôn á, như đánh lên rất là đầm thau.
Rồi ở đây á, thì Trang có dòng son Lux Lip Color, cái này là màu Afternoon Tea. Thì màu này nó sẽ là màu kiểu cam đất á, nó sẽ rất là nền đã, rất là sang luôn, một cái tông màu rất là sang luôn. Và cái chất son của nó sẽ là dạng son cổ điển mọi người, kiểu nó sẽ không có bị dưỡng quá nhiều nhưng mà cũng không có lì quá, nên là sẽ rất là thích hợp để mình dùng hàng ngày, đặc biệt là những bạn mà môi hay bị khô, những bạn mà ngồi phòng máy lạnh á. Rồi nó cái thỏi son này cầm lên rất cực kỳ sang trọng luôn á, kiểu cầm lên một cái đẳng cấp khác luôn á mọi người. Thì cái màu này Trang nghĩ là sẽ hợp với những bạn mà da neutral hoặc là những bạn da tông ấm, da ngâm dùng vẫn rất là xinh. Một cái màu MLBB tông cam đất rất là xinh xắn và tươi tắn nhưng mà lại không có quá bị chói, không có bị dừ ha. Trong cái đợt sale kỳ này á của hãng á, thì khi mà mình mua son bất kỳ nha sẽ được tặng thêm một thỏi son Crush Lip full size nữa, trị giá 800.000 luôn. Cái điều rất là hấp dẫn. Ok, và tụi mình đã hoàn thành xong cái make up look dịu dàng, nền nã, sang trọng để tụi mình work from home. Và bây giờ Trang và Tiên sẽ share một cái deal cực kỳ hấp dẫn của cái box makeup ngày hôm nay của Bobbi Brown ha mọi người. Trong cái đợt mid-year sale sắp tới diễn ra từ ngày 6 tháng 6 cho tới 10 tháng 6 trên Lazada là khi mà mình mua hàng thì sẽ được ưu đãi tới 50% ha. Và đặc biệt là trong ngày 6 tháng 6 từ khung giờ từ 0 đến 2 giờ thì mọi đơn hàng đều sẽ được tặng một thỏi son Crush Lip full size trị giá 800.000 luôn. Đúng rồi. Và thêm nữa là nếu các bạn mua đơn hàng trên 2 triệu thì sẽ được tặng một em cọ trị giá 1,5 triệu. Và cũng giống như là những cái deal mà hồi nãy tụi mình có chia sẻ trong quá trình make up là mọi người cứ mua sẽ được tặng thêm rất là nhiều quà luôn. Và chi tiết về chương trình sale cũng giống như là những cái deal khuyến mãi mà tụi mình đã đề cập trong video ngày hôm nay á, và link mua hàng á thì mình sẽ đều để ở dưới phần mô tả video nha, mọi người nhớ bấm vào nha, đừng có để hụt cái đợt sale này, là cái đợt sale lớn nhất từ trước đến giờ Bobbi Brown mà Trang từng thấy á. Rồi và video ngày hôm nay đến đây là kết thúc rồi. Tụi mình cũng rất là vui khi được sử dụng những cái sản phẩm rất là tuyệt vời trong ngày hôm nay, thì hy vọng là mọi người cũng thích và tìm được một sản phẩm phù hợp với mọi người ha. Tạm biệt. Tạm biệt.